Con xin chào cả nhà, con tên là Hương Linh. Năm nay con 5 tuổi. Chức của con là vẽ tô màu và múa hát. Ước mơ hiện tại, ngoan, đàn học trên chút chắc. Văn lời ba mẹ, khỏe mạnh và bình an. Ước mơ tương lai, sau này trở thành giáo viên trại học. Chúc Tết, bước sang năm mới, con kính chúc bà nội và bà ngoại sức khỏe dồi dào, ta vời bình an, tâm hồn bình an, luôn vui vẻ bên con cháu trong tuổi già. Chúc ba mẹ hạnh phúc, bình an hòa thuận, hiền nhục yêu thương nhau, gia đình luôn đầy ắp bầu ý hỉ yêu thương. Chúa chúc lành cho ba mẹ, chúc khỏe, công việc làm ăn sẽ luôn lời, chú sẽ luôn lời. Chúc thức ăn khỏe mạnh, luôn vui lời ba mẹ, học giỏi.